Hello, chào các bạn. Đây là cái đèn đằng sau các bạn ạ. Nó bị hỏng rồi. Không hiểu kiểu gì, bây giờ bật nó không lên nữa, cắm điện nó cũng chẳng lên. Chán thật. Ôi cái đèn này đang đẹp, lại phải mua cái đèn mới. Điếc. Ok, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với channel của mình. Trong video này mình sẽ hướng dẫn các bạn làm nào để kiểu phóng to thu nhỏ video hoặc ảnh hoặc là chữ, rồi là xoay lật, rồi kiểu thêm keyframe cho video hoặc cho ảnh với phần mềm Filmora 12. Thực ra thì cái tính năng này ấy, cái video này mình thấy là kiểu mọi người ít xem ấy. Mọi người cứ hỏi xem mấy cái thêm chữ rồi thêm ảnh các thứ. Thế nhưng mà cái tính năng mà kiểu gọi là transform này ở trong Filmora nó cũng rất là hữu dụng ấy. Đặc biệt là những bạn mà làm video xong các bạn kiểu thêm các cái ảnh rồi thêm chữ vào mà để minh họa lại những cái lời mình nói ấy, thì nó đặc biệt là kiểu hữu dụng. Bởi vì khi mình kéo vào này thì mình lại muốn là thu nhỏ cái ảnh lại, đặt làm sao cho nó đúng cái vị trí nó phù hợp ấy. Đấy thì với Filmora 12 ấy, thì nó hơi khác một tí. So với Filmora 11 thì mình sẽ hướng dẫn lại các bạn để các bạn có thể theo dõi. Thế còn nếu như bạn nào mới đến kênh của mình, nhớ đăng ký kênh của mình để xem những video tiếp theo. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ mình. Bây giờ đã được mấy chục nghìn sub rồi đấy. Ok, giờ sẽ đi vào phần mềm nhé. Ví dụ ở đây là đang là Filmora 12 của mình nhé. Thế còn các bạn nào mà đang sử dụng Filmora 10 với Filmora 11 ấy mà bạn mua bản quyền rồi ấy, thì các bạn nhớ cân nhắc lên bản 12 nhé, nó mất tiền đấy. Còn bạn nào dùng bản 9 thì lên bản 12 sẽ được miễn phí. Còn bạn nào muốn mua 12 thì xem thông tin mình đặt dưới phần mô tả. Ok, đây ví dụ đây là một cái video, đây là một cái video trong cái khóa học của mình nhé. Ví dụ là tiếng Anh, mình sẽ tắt tiếng đi. Đó. Ví dụ mình muốn đang nói đến đoạn này, bây giờ mình muốn minh họa bằng một cái hình ảnh hoặc một cái clip nào đó thì mình sẽ đưa vào. Ví dụ mình sẽ dùng một cái clip ví dụ nhé, ở trong phần stock media nhé. Làm một cái ví dụ thôi, ví dụ cái này. Ok, thôi ví dụ cái này đi, clip ở cái máy tính này chẳng hạn. Keep project setting. Đây, ví dụ như này mình đưa nó lên làm B-roll, thì nếu như mình nói về cái máy tính chẳng hạn thì mình có thể chèn nó ở giữa đấy cũng được. Thế nhưng mà đôi khi thì mình lại muốn là vẫn cái mặt mình nó vẫn còn đấy, nên ra là mình sẽ phải thu nhỏ nó lại, thì khi đó mình phải dùng cái phần transform. Transform ở trong Filmora thì có hai cách nhé. Một là các bạn nhấn trực tiếp vào cái cửa sổ preview này, nhấn vào đây, sau bạn sẽ có một cái khung màu xanh 1 2 3 4 này, 4 cái nút màu trắng này, màu trắng và cái viền màu xanh. Thì cái này bạn nhấn vào đây nhé, nhấn chuột trái và bạn giữ thì bạn sẽ có thể phóng to thu nhỏ. Đây bạn thu nhỏ nó lại, sau bạn có thể kéo nó về đây. Ví dụ về vị trí ở giữa hoặc là ở ngay bên này, đó mình nói về cái này đúng không? Đây là một cách. Đến cách thứ hai là các bạn sẽ đi vào cái clip, tức là vào phần thuộc tính của cái clip, bằng cách là bạn kích đúp vào cái clip này. Sau bạn chọn tiếp vào phần video, chọn basic. Trong basic này nó có cái transform này, thì cái phóng to thu nhỏ là cái này, cái thanh scale này nhé. Đây là phóng to thu nhỏ. Đây là phóng to thu nhỏ cả cái video nhé. Còn nếu như bạn muốn là kéo ngang hoặc là kéo dọc cái video ấy, thì bạn sẽ phải mở cái khóa này ra. Ở đây nó có một cái khóa, ví dụ mở cái khóa này ra, sau đó bạn kéo này, ví dụ kéo cái này kéo ngang, kéo cái này kéo dọc. Nhưng mà các bạn chú ý nhé, khi mà bạn kéo bằng cái trục XY này thì cái video của bạn nó sẽ bị méo nhé, nó sẽ không theo cái tỷ lệ gốc của video nữa, mà nó sẽ bị méo. Nên ra mình hãy cẩn thận khi mà kéo cái này. Nếu như bạn muốn nó cân bằng ấy, ví dụ bạn sẽ đặt nó là 50% chẳng hạn cho cái X, và ở bên dưới này cũng là 50% cho cái Y. Bạn Enter thì nó quay trở lại cái tỷ lệ ban đầu, đúng không? Tỷ lệ là tỷ lệ này chắc 16:9. Thế còn bạn không muốn nó bị méo thì bạn nhấn cái khóa này nhé, khóa nó lại. Đấy là phóng to thu nhỏ. Thế còn bạn muốn di chuyển vị trí thì bạn có phần position ở dưới này nhé. Position này thì bạn cũng có thể kích ở bên này nhé. Kích bên này bạn kéo này thì nó cũng thay đổi cái vị trí, gọi là thay đổi cái trục XY này, position. Đấy là cái về phần vị trí của video hoặc là ảnh ở trên video trong Filmora 12. Rotate là phần xoay nhé. Xoay thì nó có một cái núm ở đây nhé. Các bạn ấn vào cái núm này là các bạn có thể xoay được video này. Kéo sang trái, kéo sang phải để nó xoay. Bên này bạn có thể ấn vào đây có cái hình này, đó, xoay này, xoay tròn này. Đấy, rotate nhé. Các bạn nhìn đây là rotate nhé. Ok, còn bạn muốn là kiểu reset về ban đầu, các bạn nhấn vào phía này, phím reset cái phần xoay. Kể cả là phần vị trí bạn cũng có thể reset luôn. Kể cả phần scale bạn cũng có thể reset. Ở dưới này thì bạn sẽ có thêm nữa phần lật. Bạn lật trái lật phải, lật lên lật xuống được nhé. Ví dụ đây là lật trái phải này. Đó, video nó sẽ lật từ bên trái bên phải. Lật lại này. Lật đây là lật lên lật xuống nhé. Trên dưới. Trên dưới. Đây là 90 độ. Xoay 90 độ về bên này.
không biết là bên trái bên phải. Còn cái này là xoay ngược lại 90 độ về bên này. Đó, và nó sẽ scale to lên. Không hiểu tại sao nó scale to, mình sẽ scale bé lại. Ok, đấy là mấy cái cơ bản về cái phần transform. Thế trong cái phần transform này thì các bạn sẽ có thêm là cái phần keyframe nữa nhé. Ví dụ bạn ở đây phần basic này, bạn sẽ có thêm các cái keyframe ở đây. Ví dụ bạn muốn thêm keyframe nó là các cái điểm nhớ vị trí, điểm nhớ scale, điểm nhớ rotate rồi flip các thứ. Ví dụ mình ví dụ cho bạn xem nhé. Ví dụ ở đây mình muốn thêm một cái keyframe và sau đó mình sẽ phóng to nó lên ở vị trí tiếp theo. Mình sẽ kéo kim thời gian lên khoảng một đoạn. Sau đó mình sẽ cho cái scale này to lên 100% chẳng hạn nhé. Mình sẽ đặt 100%. Đó, 100%. Như vậy là nó tạo ra cho mình hai cái keyframe để phóng to cái video từ nhỏ lên 100%. Ví dụ như này. Nó hơi chậm tí tại vì cái video này hơi dài. Mình sẽ chỉnh cái keyframe cho nó ngắn lại nhé. Chỉnh ngắn lại cho nó hiệu ứng cho nó nhanh. Đây. Đó. Và nhìn thấy cái video nó đang phóng to ra, đúng không? Phóng to ra 100%. Đấy là keyframe. Thế còn bạn muốn kiểu nó xoay tít mù lồng kèn ấy, thì bạn có thể thêm keyframe cho nó. Ở đây phần rotate này bạn cũng có thể ấn thêm một cái keyframe. Keyframe cho phần rotate. Sau đến đây bạn xoay, bạn bắt đầu bạn quay cái này. Quay 333 độ chẳng hạn. Thì từ cái keyframe này nó sẽ bắt đầu nó quay. Đó, video nó bắt đầu nó quay. Ok, còn phần lật này thì nó không có keyframe các bạn nhé. Phần lật này không có keyframe. Tuy nhiên là nếu như mà bạn muốn lật ấy thì bạn có thể kiểu ấn vào đây này, bạn kéo vào cái map này, xong bạn kéo nó sang bên này, kéo sang bên này, kéo sang bên kia thì nó cũng lật được. Đấy là thêm keyframe. Và đây là cho phần video. Còn nếu như bạn có ảnh thì bạn sẽ làm tương tự như thế. Ví dụ ảnh nhé. Ví dụ ở đây đoạn này mình muốn minh họa một cái ảnh chẳng hạn, ví dụ mình dùng ảnh cô gái chẳng hạn, cô gái xinh xắn đúng không? Bạn sẽ kéo cái ảnh xuống đây. Đúng không? Khi mà kéo cái ảnh đây rồi, đây có một cái ảnh ở trên timeline, nhưng mà cái ảnh của mình thì nó có hiệu ứng pan and zoom. Và mình để bỏ hiệu ứng pan and zoom thì mình sẽ ấn vào crop. Ấn vào crop rồi bạn chọn vào crop tiếp. Và mình sẽ chỉnh ở đây. Ví dụ thôi nhé, mình sẽ crop vào phần thân trên cô gái, ấn apply. Ok, bây giờ mình sẽ chỉnh phần transform, mình ấn vào đây, mình có thể chỉnh ở đây. Kéo cô gái ở đây, đúng, ấn đây, xoay đây, đúng không? Để mà chỉnh các cái thuộc tính khác của ảnh ấy, thì mình sẽ nhấn vào cái ảnh, kích đúp vào. Trong cái ảnh này nó cũng có phần image này, xong có phần basic này. Trong basic này có transform, mình cũng có thể thêm keyframe nhé. Ví dụ mình thêm keyframe cho cái phần này, phần phóng to thu nhỏ nhé. Cũng phóng to cái ảnh lên. Đó. Thì nó cũng ra như này, đây. Rất đơn giản. Và nếu như bạn muốn kéo dài chân của người mẫu rồi cái nọ cái kia thì các bạn có thể mở cái khóa này ra. Mở cái khóa này ra, bạn điều chỉnh cái trục Y này. Đó, bạn nhìn thấy không? Người cô gái nó nhỏ này, nhỏ đi mà thon dài ra, trông nó đẹp hơn. Nhưng mà thực ra thì các bạn nên chú ý khi mà bạn kéo thì nó sẽ bị kiểu giãn, tức là giãn cái tỷ lệ ra. Thật ra là cũng nên hạn chế dùng thôi. Đấy là ảnh. Thế còn chữ thì cũng như này. Ví dụ bạn thêm một cái chữ nhé, mình sẽ thêm một cái chữ gọi là quick text nhé, thêm ở đây. Đó, đây là chữ này chẳng hạn. Bây giờ mình sẽ đánh tên kênh của mình, e-learning supporter chẳng hạn. Đầu tiên mình sẽ di chuyển vị trí, đúng không? Mình kéo lên đây, xong mình phóng to lên, đúng không? Phóng to lên. Nhưng mà nhiều khi ấy, có bạn trước đây thì cái Filmora nó sẽ có cái nút nhỏ nhỏ ở đây này để bạn có thể kéo chiều ngang hoặc kéo chiều dọc ấy. Nhưng bây giờ nó không có nữa. Thì bạn muốn kéo thì các bạn phải nhấn vào phần này nhé, phần basic này nhé. Video này nhé, chọn basic này, sau bạn phải mở cái khóa này ra. Ví dụ bạn muốn kéo chiều ngang thì bạn kéo cái trục X này, kéo này, đấy, kéo trục X. Chữ nó sẽ hơi kiểu giãn ra chiều ngang ấy. Nếu bạn muốn nó cho nó cao lên hoặc là thấp xuống ấy, bạn kéo chiều dọc vào này, Y, trục Y. Đơn giản thôi. Đấy, ra cái chữ. Cuối cùng là phần animation. Những cái ảnh này bạn thêm vào video nhé. Thêm vào video nếu bạn không muốn thêm keyframe ấy thì các bạn có thể kích vào nó, xong bạn chọn phần animation đấy nhé. Trong cái animation này thì có hai cái, một cái là preset animation và cái thứ hai nữa là phần motion. Motion này có nhiều nhé. Còn preset animation thì bạn có thể chọn ví dụ cái này Vortex in thì chẳng bạn kích đúp vào nó nhé. Kích đúp vào nó sẽ ra cái ảnh nó sẽ bay ra. Đó. Bay ra, xong đấy là bạn thêm các cái keyframe và bạn phóng to thu nhỏ. Ok, đấy là làm nào để phóng to thu nhỏ, rồi là xoay lật video, rồi thêm animation cho video và ảnh và chữ với phần mềm Filmora 12. Mình hy vọng là video này hữu ích với các bạn. Nếu như các bạn thấy nó hay thì các bạn nhớ nhấn like và các bạn comment bên dưới. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Goodbye.